Jacob, Jacob from Berla, Jalon, Jendo, Jambata, Jaju, Sembe, Jendo, Jambata, Tab, Jito, Shuzu, Dez, Junda, the Samana, Washi, Javachi, Naraji, Yambacha, Yan, Dez, Jaju, Samba, Samba, Jamba, Papa, Jeres. Papa Jeres, on Jeshira, Jabaro, the Jamba, Somo, Javani, Lanaba, the Japamanga, the Dala, Yarashi, Tomba, and Tapacha, the Nessanjiti. Sedan the Mashiribu, Janju Samba, Samba, Jamba, Papa Jeres, on Jola, the Gage, Mazori, Japon, Rijapo, Makala, Shiro, Japaro, Jamba, so much about Japan, the Vatichita, Lobaja, the Gajama, Janju Samba, Samba, Papa Jeres, on you get the Mashire, the Devil, and the Gage. Sheripo, Rijabon, Rijabo, Makala, Shiro, Japaro, Jamba, so much about Japan, the Nabata, watch the Pomanga, but the Dala, Rashi, Tomba, and the Bajaso, also Tomba, Tomani, Susula, Tomani, Shama, and Tomani, Legisujima, and the Shinto to the Jita. Sheripo, the Church, and Tomani, the same, Mamma, Manga, but Mamma, but Manda, Mabato, Mabaka, Mabao, Sheripo, the one, Tomani, Sumas, woman, to Jim, to Jim, and Amasha, Mimena, and Amajim, Meyamas, Metametum, Romerism, Mature, and the Media, Come, Nabashaba, and Yabata, and the Mariba. Mariba Sabamana Gachemanga Chesaba Badayam and the Dichin of the Gujo and Gobadala Maysham and the Mamado by Amanda Sheripo, the one at Jesus Amana, the woman Bishara, Parajam, the Latin and the Salad, the woman Jetabam, the Young and the Batarazu to Sunabash. Sanjeta Jeshiro Jabara to Jamadela, the Lana Mamayanda Bazovic, the Gomazo Sanja, so the one Shiro Jabara to Jamanga, Bachamanga, and Mamanga, Minyaba, the Jamanga, the one Shiro. Mitsubena the Machabaja de Shiro Jabara to Jamanga, Mabatata, Omagata, the Paranga, the Parasanga, the Bode, so Shirabo, Jusamba, the Shiro Jabara to Jamasamal. Then he jumped at the thing in the legend that Jusamba Majama Papajaras on Jolalas or Jonalas or the reputation of the Tishin, the Chitachi, the Madison Shiro Jabara to Jamala Javaja, the Tishamani. Jumped at the Gage cards and said that the Mashere, the Jusamba Majama Papajaras on Jota, the Makorata, the Lata Mendalama in that such a vegeta. Jumped at the Jesumba long about the Tanga, the Paranga, the Persanga, the Bodes, or the Paranga, the Omakade, the Paranga, the Parasanga, the Bodisona, Malamala Chasolo, Silla Chasolo, Chula Chasolo, General Chasolo, Jamashira Parajamala Chasolo, Taji, the Bachi, the Only Home Bachi, Jamashira Parajamata, Second the Jabala, then the Jealous of Mindivicho, the Sheridan Badijin, the Jamashira Parajam, but also Miguel, the Jealous of Mindivicho, the children, Robert Juju. Raptucheva George, Kanje Dengendo, Jangava, Machabama, Mamma, Matata, the Metrobanji, the Mazovasa, Manaja, Tamadala, Chazolo, Jeredon, Joshua, the Minimum, that over the top of the Jobos. Trashi Deja, Dele, show. Oh, Michi, Japorando, to Sosaja, Kunyo, Rasancho. Savela mana language as a Tochi Delano, the Mamba Melacha Gamba, former Drova Java, Gomba, Kajala Mana Lajas. Shechekala, Kiro, Jengur Jet Zebevodo, Dujelala, Bajava, Tambacona, Sazabaka, Rambocha language as a Tasso Sanjetaji, Lochos and watching Yellow to Suchalando, watching Yellow to Solandrobas, watching Yellow to Suchuba issues, watching Yellow to Sonichi, the Pandalamansola, Hatamansola, Nasa Pandalamansola, Toba, watching Yellow to Sutuji, watching Yellow to the Desert under the Machi. Chaja Chamber Chojang on roads and Dinian Lava Chinja Labdos, Sanjako, the Savala Malakoso, Bachazolo, the Menala Washaba, Sada Drova Nyambra Changelo. Good morning and good evening. So we are continuing on the chúng ta sẽ tiếp tục học về Lamrim teaching. Lamrim. Lamrim mean the Lamrim có nghĩa là stage of the path. Là một giai đoạn của con đường. Generally, I'm sure you heard this. Thông thường nhiều chúng ta hay nghe như thế này. There's two type of có hai practitioner, or can say two type of hai dạng những người thực hành pháp hay là hai dạng hành giả du già. I think two way to I have to put this one, sorry.
Okay, so generally there's two way to realization. One is called the person who have a realization instantaneously, and Có những người person thực hành who another pháp one is a person hành who giả have a có thể gradual có sự realizations. giác ngộ So một cách nhanh chóng so hay because of gọi là that đốn ngộ, term, và so some có people những think người thì maybe sẽ they có cái sự have giác ngộ một cách tuần tự. what Thì called a chính vì khái niệm đó nên có nhiều back người door, or can say người easy ta path, nghĩ rằng có cái you con know, đường like dễ without dàng, any hardship or without any practicing không cần some phải kind of thực tập, magically, không cần and phải tu you tập can một cách vất you vả know, cực khổ, pass through mà all the bằng một cái path, and phép màu vi diệu gì without đó, following to the path, you ai can đó reach to the có nirvana. thể I think đạt Lord được Jigten niết Sumgon bàn said một cách every nhanh path chóng. are Tổ Jigten graduate, Sumgon có nói some tất cả các con đường faster, đều là some tuần tự. slower. Có con đường sẽ Then nhanh why hơn, is có used con as đường an sẽ instantaneous path? chậm hơn. Instantaneous Tại path sao is lại talking nói có about những the con đường person nhanh hơn như who là, hoặc nhưng mà tại many sao chúng ta lại dùng lifetime là có khái who niệm went đốn through ngộ? the practice. Tại vì They những hành giả everything đó is a trong những kiếp train trước many họ đã lifetimes tu gradually. tập rất Then là in this nhiều đời, life nhiều it's kiếp, possible to have an và instantaneous path. But đến đời này thì đủ nhân duyên even that họ có thể instantaneous path must be đạt được graduate sự because of the giác many ngộ một cách lifetimes nhanh chóng. collection of the Nhưng practice mà tất cả điều đó cũng gradually. dựa trên cái Then nền in this tảng life become rất nhiều kiếp instantaneous. tích tập lại. Okay, so that is what is mean the lamrim. And here Đó là ý we nghĩa của mainly lam rim. talking about the Ở đây chúng ta sẽ chủ yếu can say three subjects. nói đến 3 chủ đề One is chính. talking about what is the fortraining of the mind, how to Thứ meditate nhất, on the chúng ta fortraining nói of the về mind. cách We tu already tập went 4 through niệm the chuyển tâm. meditation on the precious human life, Chúng meditation ta on the đã impermanent, nói meditation on the về karma, meditation on the pulse of cái 4 niệm samsara. chuyển tâm, đó là về Then thanh another nguồn one cái is báo khó trừ, called về vô thường, for về nhân you quả, like a về dharma. lỗi của Jigten nhân luân Sumgon hồi. emphasizing this is like a precious one, dharma. So this is Và called the Tổ four Jigten Sumgon vows, có refuge nhấn mạnh vows, về cái individual 4 liberation lời vows, nguyện bodhisattva của vows, and tantric vows. So a refuge 4 lời vow, thệ nguyện khi quy y. we already Chúng talk. ta có nói rất nhiều And về also những when lời refuge thệ and nguyện, cái individual phát liberation nguyện vow khi already chúng ta finished. So quy now y. today we're going to talk Chúng about ta cũng có the nói về cái lời nguyện giải thoát cá nhân. Và hôm nay bodhisattva chúng ta vow. sẽ nói về những lời I nguyện của Bồ think Tát. I forgot, or maybe I'm not sure. Thầy nghĩ Have I là maybe I don't know. Have I finished this sentence? But there's a verse 11. The higher realm có cái thứ and the 11, path of the không biết là Sarvaka chúng ta đã Patija học Buddha qua are not chưa, hay là final thầy có aims. bị So sót hay higher không? realm Ở mean đây the có nói cái God and ý human là realm is a higher realm. It's các not cõi the main cao aim và to, con đường because của thanh văn this duyên is giác, not không phải permanent là cối cánh, liberations. cứu cánh tối hậu. So for Thì ở đây this, thầy need the ý thầy nói các cõi cao renunciations ở đây là to cõi người và free from cõi samsara. chư thiên. For that reason, Bodhisattva vow is a foundation with the individual liberation vows. Okay, so individual liberation vow is Lời like nguyện giải thoát cá nhân when a soldier go to the như có thể war, lấy they have ví to dụ như wear thế the này, khi armor. một người So lính the armor is the đi individual đến liberation đi vow ra for the trận thì họ Bodhisattva sẽ phải when mặc they áo giáp. engaging to the Bodhicitta. Okay. Thì cái lời nguyện giải thoát cá nhân giống So như that là reason cái higher lời is cái not áo khoác aim. của người lính. You Vậy need mà the khi individual mà họ got the renunciation, free from khi samsara. mà họ bắt đầu Even the thực free hành from samsara, Sarvaka hành and pháp Patija Buddha also not thì aim, because they are not final nirvana. They are not complete enlightenment. các vị So Bồ Tát reaching thì to the các vị unsurpassable vẫn enlightenment, vẫn you have đang to ở trên pass con through đường them. So tu what tập, is that? Is vì các vị without the vẫn chưa seed of a có bodhicitta, đạt complete được đến Buddhahood cái cannot be quả achieved. vị cuối So cùng, đó chính bodhicitta là is quả vị like a Phật. seed. I Và think tâm hạt maybe giống của tất some of cả you những cái study jewel ornament. In the jewel ornament, Kambaba said, những cái điều actually mà một cái main người teaching chúng of the ta để Buddhist chúng ta có thể teaching tu is the tập, đó chính là bodhicitta. Bồ Đề Tâm. Bodhicitta is the Và main Bồ core Đề of the Tâm teachings.
là cái And all the other gốc like rễ của rất là nhiều cái giáo pháp, individual liberation vow, nhiều cái lời giảng refugee dạy, vow, or path, bhumi, and nirvana, Buddhahood, they are part of the Bodhicitta in the Gamapa mission. Some are foundation of a Bodhicitta, some are cause of a Bodhicitta, some are support of the Bodhicitta, some are path of the Bodhicitta, some are result of the Bodhicitta. So there's a none of a những cái Buddhist teaching are none belong rất to the nhiều Bodhicitta. những cái So lời dạy we have to không need thuộc this về Phật seed of a pháp, Bodhicitta, because without the cũng Bodhicitta, có nhắc even you đến Bồ Đề practicing Tâm. like Ừm, you know, the nhưng wind mà khi channel chúng ta nói Bindu đến and or Phật pháp Mahamudra, Dzogchen, và all those higher tất practice, cả những cái pháp without the tu tập của Bodhicitta, chúng ta, they cannot đặc give biệt you là unsurpassable enlightenment. tất You cả know, các pháp tu của even chúng ta some of those practice đều sẽ bring you to không the thể cho nirvana, chúng ta but đến giác still ngộ tối thượng Charvaka nếu or chúng Bodhicitta ta Buddha, không có Bồ Đề Tâm. highest one can reach without the Bodhicitta, even you practicing the Cao highest nhất yoga có thể tantra. thực hành, So có thể the đạt được reason đó chính là thanh seed of văn a hay duyên Bodhicitta giác. is Thừa seed khi of the mà không nirvana có Bồ is Đề the Tâm thì Bodhicitta. đó là cảnh giới Then cao look nhất. at this verse 12 said, Ở kệ thứ 12 which come có from nói the rằng base and cause for its generations. Base từ is all đây mean khởi that sinh Bồ Đề Tâm vô cấu abide, quý báu, phát xuất something từ within nền tảng us, và nhân duyên sinh without the khởi. having within us naturally through the created cause and condition is impermanent. So Bodhicitta is within us. Every Bồ Đề Tâm sentient being là have ở the có seed bên of a trong Bodhicitta. chúng ta. Tất cả các chúng There's you're sanh not going to đều find any có sentient nền beings. tảng Bồ Đề Tâm trong chúng ta. Chúng Because ta every sentient being have a Buddha nature. So this basis bởi vì or sao? Bởi vì tất abide, cả chúng sanh whatever đều translated, this đều is talking có about cái the Buddha bản nature. tánh, đó Buddha chính là nature is Phật the tánh. base of the Bodhicitta. Phật tánh là nền Because of the tảng của Buddha Bồ Đề nature, Tâm. we Bởi can vì generate the nhờ Bodhicitta. So có that Phật way, tánh nên sometimes chúng people ta may có think, thể oh, phát Bodhicitta khởi is Bồ Đề only Tâm. for the Chính Bodhisattva vì or thế, higher beings, có người cho path, rằng not for the Bồ Đề Tâm everyone's. chỉ Actually, dành cho Bodhicitta những các is vị the everyone's tu path. cao Why? hoặc những con Because đường như là con everyone đường Bồ have Tát, this chứ không phải base là cho tất or cả. seed of Điều the đó không đúng. Bodhicitta, which is Bồ called Đề the Buddha Tâm, nature. Bồ Đề Tâm là dành Every cho tất sentient being cả. have this one. Tất cả So chúng ta đều có thể khởi uh, sinh Bồ Đề Tâm bởi these vì two are, nền I think, tảng đó important. là Phật tánh. Then Bodhicitta itself, also we talking about the, nature of the Bodhicitta, discrimination of the Bodhicitta, and Chúng ta nói về bản chất của Bồ Đề Tâm, training of the Bodhicitta, nhân duyên sinh khởi Bồ Đề Tâm, and so tu there's tập, a many việc thực hành subject tu we're tập talking Bồ Đề about. Tâm. So within Chúng the ta sẽ training of the nói về Bodhicitta, rất now là nhiều mainly we cái are chủ on đề the khác nhau. verse on the training of the Bodhicitta. Và They have bây a giờ chúng ta two sẽ type nói chủ of yếu về Bồ Bodhicittas, Đề, thực aspiration hành Bồ Đề Tâm. Bodhicitta and Và chúng ta action biết có Bồ Đề Bodhicitta. Tâm And the hạnh, aspiration Bồ Đề Tâm nguyện và Bồ Bodhicitta, Đề Tâm we hạnh. already talked about Chúng the ta đã nói training về of Bồ the Đề Tâm Bodhicitta, nguyện, which is 5 things. Gathering the true accumulation, cultivate the mindfulness, nuôi dưỡng chánh niệm and expand it and và tăng trưởng, refine. Do not abandon a sentient being không rời bỏ and chúng sanh, abandon the according to the hành four trì dharma. theo And bốn so pháp. these 5 subjects, I think we already Đây talked là 5 about cái chủ the đề mà chúng training ta of the đã nói aspiration Bodhicitta. khi chúng ta nói về Bồ Then Đề Tâm nguyện. now it's an action Bodhicitta. Bây giờ There's chúng ta nói về Bồ Đề purely Tâm hạnh, safeguard the ethic of the refining giữ from the gìn thanh negative tịnh deed, 3 loại 1, giới, ethic giới of the không làm ác, accumulation virtue 2, and giới tích ethic of lũy the công đức acting wildfire sentient và beings. giới So giới 3 hành vì lợi different ích chúng subjects sanh. we're talking Như vậy about. là có 3 So loại giới. when talking about the
khi chúng ta nói về safeguard the ethic of the refining from the giữ gìn negative thanh deed. tịnh ba giới, So, ba which giới is mà a giới không làm Bodhisattva, ác. they call the root downfall and secondary Chúng ta có downfall. nói về những cái Root downfall những as cái a lỗi remission. những cái lỗi nhiễm ô gốc và những lỗi phụ. Chúng From ta the đã 20 nói verse, về những cái lỗi cái gọi là căn bản. there are four. Being attached to the gain and honor, praising self, and criticizing to the other one, and lack of the protection for the sentient being who have no protection. Bảo hộ Because những of the chúng sanh mà không stinginess, có you're khả not năng giving có dharma and wealth or cần sự bảo material hộ. too. Và do And cái when sự somebody ích is kỷ của chúng ta, make chúng mistake ta or did something to hoặc you, là khi mà after ai that they đó regret and làm lỗi confessing. và Because sau of đó that you họ are angry, có so not accepting, hối hận they are và họ confess. xin lỗi, nhưng mà chúng ta lại vì And cái tâm sân của toward chúng that ta them with the nên anger chúng ta vẫn attitude. thể hiện cái Three, thái độ sân hận đối với họ. and abandoning the Mahayana and like a Rời bỏ Đại Thừa, look like Dharma, acting like a Dharma, but not really Dharma, làm giống như là behaving thực like hành that. pháp, So this nhưng mà bản chất four thì đã xa rời as a Đại root Thừa. downfalls. Đó là So now bốn lỗi we on the verse gọi là 16. cơ bản. Chúng ta bây giờ đang Last bước vào time kệ we thứ finished that 16. much. Now verse 16 is called the method to how to keep the pure Kệ thứ ethic 16 of sẽ nói về những phương tiện để làm sao giữ Bodhicitta, đạo đức how to được keep the thanh tịnh. ethic of the Bodhisattvas. So first, if you want to keep how to keep the ethic, is the first step is you have to know what is the making us to engage in the root downfalls. Điều So gì để làm cho chúng ta praising ourselves bị đọa lạc, and saying or criticizing to the other is based on the gain and honor or our own. So gain means that receive the materials offering, and honor means that big name. So name and wealth. People are những cái sự corrupted tán their thán mind with hay the là nhận những cái vật tài vật, thì tức là then cái they người mà engage bị into the root downfalls, such as nhận praising những cái to tài vật self không and thuộc về mình, hay criticizing to là other. những So người that mà đã reason, được first gọi là step, abandoning attachment. những So cái you lời have to tán thán cut the ca attachment. ngợi mình. So how Và to chính cut vì vậy attachment? Is it thì by làm sao chúng ta pháp đối trị gì để chúng ta xử knowing lý? their faults. Thì đầu tiên chúng ta phải biết được cái lỗi của mình là gì. We have to know what is false of material bring, what is cái false nguyên of nhân và cái lỗi lầm wealth and fame bring to tại sao chúng ta lại như particularly thế. for the path to the enlightenment. I heard this in Tibet. There was one time there was one great master, ở Tây Tạng có a một vị serious đạo sư có retreat nói rằng practitioner. một He came người from Amdo to thực Lhasa hành with a rất là prostration. nghiêm túc. First time. Second time, he carried on his mother on his back, and again came with a prostration. Vị đó cúi lại lần thứ hai That kind đến of thì kind vị of này disciplined mang practitioner. cõng mẹ trên lưng. So when he was doing that time, he doesn't have shadow, body shadow. That is showing us his body is achieved the rubber body or whatever can say. He's no longer have this gross body. But then later he went back to his hometown, and then he became more popular, and many disciples comes. Then he started building temple and become residence. And after that, because of those all collection, so somehow in end of his life, some shadow came back.
và khi mà vị này quay trở về làng của mình á, và đã sống một đời là cũng được nhiều người ca tụng. Nhưng mà tới cuối đời thì cái bóng của vị đó lại bắt đầu xuất hiện. Thì nghĩa là chính vì cái sự tham chấp vào danh tiếng, tán thán mà làm cho công đức của cái vị này bị lùi sụp. Và tới cuối đời thì những thành tựu của vị này công đức nó đã lùi sụp, nên lại bắt đầu thấy cái bóng của vị. Nên chúng ta phải rất là kỷ luật. Desire for sense pleasures. Then second one is we have to cut the attachment to the desire for sense pleasure. Những cái khao khát, eyes attached những to cái the giác form, quan, ears attached to the sound, mắt, nose attached to the tai nghe âm smell, thanh, tongue mũi attached thích to the mùi taste, thơm, body lưỡi attached to thích the touch, vị, that kind of sense thân pleasure. thể thích tiếp We have xúc, to cut vân the vân. attachment. Thì chúng ta phải cắt những cái That is first step. nhu cầu, Second những step khát is khao như thế. keep a body, speech and mind pure. Here, Thứ ba đó là what giữ is cho pure mean? thân khẩu ý It's thanh not talking tịnh. about the take shower, Thanh tịnh ở đây không phải nói về việc here chúng is ta pure is talking about the tắm rửa sạch virtues. sẽ, mà chúng ta nói về Positive. cái giới hạnh. Like impure means Chúng the ta negative, lễ lại, non-virtues. chúng ta Like giữ cho tâm mình any kind thanh of tịnh. negative action Bất kỳ những cái involved hành from động the nào body, speech, mà mind. không có So that way, thanh tịnh keep pure liên means quan đến the thân khẩu avoiding ý, all thì nó our làm cho body, thân speech, thể and ta mind. bị nhiễm We ô. are from the Ba cửa của any chúng ta bị kind nhiễm of ô, thì negative chúng ta activities phải tránh engaging. xa các cái hoạt động đó. So how to keep the body, speech, mind easily to the pure? Để làm sao easiest way. để có thể Easiest giữ way thân is to khẩu keep your ý body, speech, một mind cách thanh pure is tịnh. a dual in the solitude. Mean the, less communicate. At the beginner, for the ordinary people, it's easier to keep the body, speech, mind disciplined or distracted from the negative action is a solitude. So the reason at the beginner practitioner, they go to the solitude retreat. So it's easier to protect their mind, easier to guide their mind, and body, speech, mind, all three are easy to guide or guard. So the reason dwell in the solitude. So this Và đặc biệt để giữ cho thân khẩu ý thanh tịnh thì cái phương pháp bắt đầu dễ nhất đó là chúng ta thực hành cái việc ở một mình, hoặc là chúng ta nhập thất một mình, thì chúng ta tách biệt khỏi người khác, thì sẽ dễ dàng chúng ta bắt đầu thực hành cái việc giữ cho thân khẩu ý thanh tịnh. Okay, I think that's a solitude mean that basically is saying is a avoid from the town, 500 4,000 arm span distance from the town is called the solitude. Live with the careful disciplines. Sống với cái nguyên tắc rất Careful là disciplines. Với When you're living on the careful disciplines, you have to avoiding to rất là the chặt chẽ. Chúng ta hãy impurities, like impure place. Những cái việc bất tịnh. Impure place Những nơi is bất mean tịnh. like a king's palace, butcher's house, Ví dụ như bar, những nơi như là nhà có đồ tệ, and so quán the bar, place vân is vân. a really Hoặc là những environment cái that is nơi mà lots có of những cái negative hoạt things động, happen around there. những cái bất So thiện because nghiệp when dễ xảy negative ra, things happen around there, chúng it's ta easy hãy to impact to us. né So the tránh reason những nơi you have đó, bởi to vì ở avoiding những nơi this như kind of thế, impure place. nếu có những cái việc And bất thiện xảy impure ra companion, thì nó also sẽ ảnh avoid hưởng tới chúng impure ta. companion. Và chúng ta cũng nên né tránh những cái bạn đồng hành bất tịnh. Impure companion means that it's called there's called 10 kind of Có 10 impure companions. bạn like đồng hành bất tịnh. Someone who Ví dụ như là một ai đó mà
tawa nyamba mean like who have no good view, someone who deteriorate moral, someone who Một ai có attached đạo to đức the bị suy you giảm, know hay ai đó family life, rất someone là who have a laziness, and có that cái sự kind lười of biếng, a person is hoặc là cái người impact to mà you bad nói chung là influences. có những So cái tác basically, động tiêu cực person have a tới lot chúng of ta. negative influences. Những Should người có avoiding tác them. động tiêu cực Why? đến chúng ta thì Then chúng you ta may nên think, tránh. oh, we are Tại Bodhisattva, sao we như have to thế? help every sentient beings. Chúng ta là But Bồ Tát, chúng ta helping phải have giúp tất time. cả mọi chúng sanh. When is Nhưng it chúng ta right phải time hiểu to rằng help directly? And khi nào when là is cái thời điểm avoiding đúng from để directly chúng ta giúp, và khi nào thì involved? chúng ta nên It's a phải né time, tránh. they have to time. So until you reach to the path of the patient, Khi mà chúng ta đã đạt được we are not capable to con đường protect nhẫn ourselves nhục, when we engaging directly tức là from giai đoạn this kind of people. tu So tập the ở như best thế way thì is chúng ta you chưa have to có khả avoid năng them. để bảo So hộ bản thân, bảo vệ bản thân mình. Thì chúng avoid ta from those hãy kind biết of né tránh impure companions. những người Then bạn đồng impure hành bất tịnh như livelihood. thế. Impure livelihood mean the avoiding to the Ba wrong livelihood. So with this kind những of cái then it's become the with a careful những cái discipline. công việc bất Okay, tịnh. excellent conduct. So when you avoiding this kind of a impure, place, impure companion, impure livelihood, then you get excellent conduct. Now, Sống if với you giới just luật long as you cẩn mật stay in the và solitude hạnh place, kiểm is good thanh đẹp, enough. hạnh kiểm Caution cao is, đẹp. Khi mà chúng ta if you long có as you giới go to luật retreat, cẩn mật you are good thì enough. chúng ta sẽ có được cái hạnh That's kiểm cao enough, đẹp. So they are saying no. Even in the isolated place, solitude Ngay place, cả những nơi khi strive chúng ta an trú, diligently nơi tĩnh cư, without the laziness of the và chúng ta laziness, and I think đối say mặt hàng ngày với cái disregarding việc yourself. là không có được làm biếng, không có được buông lung. Laziness Nên phải laziness luôn of luôn tinh tấn. disregarding yourself. Disregarding yourself means that lots of time we have this kind of a Phải siêng năng tinh discouragement, tấn, or không I'm buông not lung, good enough. I cannot không do bỏ this mặc one. chính mình, I'm not capable. không bỏ mặc chính mình. Hoặc là ví dụ So như lots of đôi time we khi say, có những lúc and chúng this ta is a sẽ nói particularly rằng many times actually Tibetan Buddhism have this easy to come, because we have this system of a Drikung system. chúng ta không đủ Then all giỏi, those are chúng ta chưa đủ reincarnation. sức để Then chúng ta làm even những the điều great này. successful Thì practitioner, đó they là cái always việc mà try để to chúng ta label the không reincarnation of such and such. không có tin vào bản thân If mình. you look the whole historical master, Ở trong lịch sử, when they đặc biệt ở describing those trong master Tây how Tạng, great they are, thì they thường always said thường they are chúng so ta great hay because this is such and such reincarnation. chúng ta hay nhắc đến vị này là tái sanh của các Except vị the Milarepa, tổ thế because này thế Milarepa kia. himself said, Trừ if you think tổ I am the Milarepa thì Vajratara's reincarnation or Tilopa, that's good for devotion for your root guru. But it's a nhưng mà really tổ bad, wrong view Milarepa for the có law of nói rằng causality, because they don't see my effort, các con có and thể they tin see ta là tái me sanh as a của Tilopa reincarnation. hay là bất So kỳ that vị nào, reason, thì đó là sometimes nó we có thể have tốt cho this, các con vì các because con of that sanh way, cái then they said, lòng oh, sùng they are mộ đối already với đại sư enlightened, gốc. they can do this Nhưng one, mà they như are thế capable thì to lại do làm that mất one. lòng tin Like, ở but những we cái are người ordinary, thường. we cannot Tại do. sao? So that is Tại what vì mean the là người ta laziness sẽ of the có cái disregarding suy yourself. nghĩ rằng chỉ có thể tu tập được bởi vì người này đó là tái sanh của bậc này bậc kia, So chứ còn người earlier, thường như chúng ta thì không có khả năng làm điều Tibetan đó. master, nowadays we call them as Các a vị such and such reincarnation or emanation of such and such. They're not recognized in that way. Like a Jigten Sumgon, for example, Jigten Sumgon. Jigten Sumgon, now they tổ everybody Jigten saying, Sumgon oh, he's the second Nagarjuna. In the thì Drikung có proudly said, người ta oh, vẫn Jigten Sumgon nói is the rằng second Nagarjuna. đó But the chính Jigten là ngài Sumgon chính là vị Bồ recognizing Tát as a Tôn Thọ thứ second hai. Nagarjuna much later. Nhưng mà tổ He's Jigten already Sumgon được successful practitioner and successful teacher, được người great ta teacher, nhận already ra như became. thế là He already mãi had sau này, many, like thousands sau khi disciples. ngài đã có So cả after hàng that, then ngàn tín people đồ, start calling him the chứ
second Nagarjuna. Thì So chỉ khi đó người that ta is mới bắt showing đầu that gọi way ngài là Jigten ngài Long Sumgon Thọ thứ not become a hai. great teacher because he was a Ngài second Nagarjuna. Jigten Sumgon Jigten không Sumgon phải himself trở said, thành một cái vị đạo sư I am not cao that quý bởi vì Nagarjuna, người the ta body of gọi the ngài Nagarjuna. là But thiện thân whatever của Nagarjuna Đức taught, Long Thọ. all the teaching is in my heart. Mà So that way he chúng ta phải become, hiểu in rằng the Tibetan also sometimes we call the son tất of cả những Dharma. mà ngài giải Son thích of the rằng tất Dharma cả những means cái lời that the dạy của Đức person Long Thọ who nó nằm gain trong all the tâm của Guru's ta. quality, all the Guru's knowledge, then that is become a son of the Dharma. So that way Và it's khi not một like người a, hành giả chân so I chính think thì người ta because sẽ this phải nắm reason vững sometimes được we hết have this tất attitude cả of, những oh, giáo I'm not lý, good enough because I'm an những cái ordinary one. điều I'm an tâm ordinary yếu one cannot do. mà So that cái is vị thầy của becoming mình one of hoặc the các vị greatest tổ truyền laziness. lại. So you have to avoiding that laziness, and you have to Nên chúng strive ta with it phải diligently, even the không được buông lung, phải luôn luôn tích solitude, cực tu tập, solitude tu học, place. Like a và đặc Khenpo biệt said, là nên if an trú your ở nơi body tĩnh is cư để stay chúng in ta the có thể solitude giữ được place, thân khẩu but your ý thanh mind tịnh. and speech is become lazy, not Nhưng nếu như practicing, thân của then chúng you ta are no đang ở different nơi than tĩnh wild cư animals. mà chúng ta Most tâm of the và wild khẩu chúng animals, they ta thì you buông know, lung thì isolated. chúng ta không có Many khác of them gì các actually, cái they loài don't dã thú. even they are not Thì socialized. loài dã thú các They live alone chúng sanh majority các time. chúng vẫn sống ở nơi an tĩnh, nơi tĩnh cư, So không có that tiếp xúc so với Jigten loài Sumgon người. said, I mean Khenpo Nhưng said, mà if you just stay on the chúng không có solitude tu place nên là and cả you're not really khẩu và strive thân with và the tâm của diligently chúng thì vẫn practicing, then you are no rất different than wild animals. So the là reason, even bình in the thường, solitude place, tức you have là to không có strive diligently on your practice. siêng năng tinh tấn tu tập một cách chánh niệm. Thì nếu chúng ta là Now một hành is giả mà a chúng ta second one. đặt Remember thân mình this. nơi tĩnh cư mà tâm và khẩu không tinh tấn siêng năng thì cũng không khác Ethic gì of ngã thú. accumulation of virtue. This is a second training of the action bodhicitta. Ethic of the accumulation measures. So practice of the 10 path. Here, footnote. 10 path is a wholesome action. These are the 10 virtues. So what is 10 path? Mean the wholesome action, like avoiding, in Jewel Ornament said, generally avoiding the 10 non-virtue is the 10 virtue. Above that, then you're saving life, practicing generosity, and so, opposite of that 10 non-virtue. So that is called the 10 path. Then wholesome action, 10 path of the wholesome action, 6 paramita, generous morally, and 4 means of gathering the disciples. So this is in briefly. Now, detailing, first is said, abandoning the 10 non-virtue. So what is the 10 path or the 10 action, 10 virtue mean that abandoning the 10 non-virtues. Ten non-virtues: taking life, stealing, sexual misconduct, lying, divisive speech, harsh word, idle talk, covetousness, aversion, wrong view, or harmful thought and wrong view. So it's a footnote here. This one. Stealing, something that's not belong to you. This is have to be really careful. Stealing is trộm cắp, tà dâm, nói dối, nói lời chia rẽ, nói lời thô ác, nói lời vô ích, tham lam, sân hận và tà kiến. Sometimes, like when you not pay the ticket, like bus in the city or train, subway, and even that one is because it's a punishable. Anything you take that is a punishable is become a stealing.
So that is the measurement bất of what is kỳ the cái measurement gì of the stealing khi chúng ta mean. nói về việc trộm cắp đi, Any thì khi materials, bất any things that you kỳ cái take, vật gì chúng ta which is lấy mà punishable by đều có law, thể bị that's hình become phạt stealing. bởi luật pháp, thì đó chính Sexual là misconduct. trộm cắp. And Tà lying. dâm, nói Lying dối. is mean the not telling truth. And Nói dối có also, nghĩa là không nói sự thật. if you are ordained, then Nếu lying chúng is ta also là have người downfalls. You destroyed your vows. nếu như mà là người Lying xuất mean gia that thì nói even dối là một cái there's two kind of lying: một cái general lỗi gọi lying là and nặng. spiritual lying. General lying mean that you not telling truth. Spiritual Những lying mean lời that nói without having nói dối bình thường any kind là of chúng ta higher không có nói sự thật. realization. If Còn you proclaim that nói dối về một I have tâm linh, this kind of là realization, ví dụ như and that is là called the chúng ta spiritual tự lying. nhận mình là If you are có những ordained, cái you sự giác destroy ngộ your thế này thế vows. kia, Like có sự thực chứng thế này thế kia, vân vân. Buddha's time, there are some monks spiritual lying. They're not directly lying, but they said, "Oh, yesterday they're all the arhat invited. Only arhat invited for the lunch on someone's house. I was there too." It means say I am Ví dụ arhat too. như So this có is một I have to vị be careful. tỳ kheo Okay, nói như lying thế này là hôm and qua divisive speech. thì It chỉ means có that các dividing two A-la-hán people được or two mời đến thọ community or trai ở group gia đình kia, with và tôi your cũng được mời. Thì ý gossiping. của vị này đang nói là Harsh vị này word. đã đạt được A-la-hán, ví dụ như thế. I think Thì harsh đó cũng word là một have cái lời two nói kind of dối. harsh word. One is come from the care. Cái lời I nói think thô that's tục, okay. One hay is cái come from lời the nói angry. thô ác. Then that is a Lời problem. nói thô tục có Like hai one hay teacher lời us nói mà shout at us hoặc là lời mà when nói we khó were not nghe, thì behaving in có the hai class. dạng. Một And cái our dạng thứ parent nhất là nó shout xuất at phát us từ when not cái behaving, tình yêu thương, when we're not và cái dạng behaving. thứ Those hai nó are xuất not phát từ cái harsh tâm word. I sân don't hận. think so. Xuất phát từ tình They yêu are thương là ví dụ actually như thế kind này. word. I see that way. Cha mẹ chúng ta đôi khi la mắng Because chúng that is ta how we và nói ra những cái lời nóng So giận, harsh word nhưng mà is đó là xuất come phát from từ the tình yêu anger, thương. and Còn from the so anger to với cái saying người mà harsh things. tâm đó đang sân hận, it's only đang harm ghét, you. So that is và what người ta harsh nói word. cái lời thô ác là Idle để talk. làm hại mình, Nowadays, thì it's really đó easy to đó do là that one. So many bất ways. thiện. There are so many apps Nói lời vô that you ích. can do the idle talk. Và bây giờ Covetousness. It thì means that you wishing to trong something that's not you, thời not đại your. này thì có rất là nhiều cái Aversion ứng or dụng, rất nhiều cái harmful app, thought vân vân, and wrong view. So these trên are cái kỹ thuật called số the mà 10 non-virtues. làm cho chúng ta bị mắc cái nghiệp này, đó là So nói you lời have vô to ích abandon hoặc là đi the 10 nghe những cái lời non-virtues. vô ích. Tham lam, sân hận và tà And kiến. complete the 10 virtues. So Thì đó là what is 10 the pháp bất thiện complete the và 10 10 điều virtues thiện. here? 10 virtue means 10 protecting the điều life thiện, of bảo other, hộ sinh mạng của người practicing the khác, thực generosity, hành bố thí, maintaining the moral giữ conduct, gìn giới hạnh, speaking the truthful. nói So lời this chân thật. truthful also have to be really careful. Và lời chân thật này chúng Sometimes ta cũng truthful phải is rất really là hurtful. So cẩn truthful trọng, need a really great bởi vì skill. cái lời nói chân thật đôi khi cũng có thể làm tổn There's one thương người time khác, monk nên have chúng ta really cần hard có to kỹ năng để nói decide lời he said chân truth thật. or not, because he was in the jungle meditating Có in một the lần thì có một câu mountain chuyện, một vị tỳ retreat, kheo này phải and then quyết định là mình có nên deer nói lời run. chân thật After hay the không. deer, then Thì hunter có một comes cái and vị hunter tỳ asks kheo which đang ngồi direction thiền, deer goes. thì có một So now monk say cannot tell the con truth, nai chạy qua, và sau đó có and người also cannot thợ lie. săn So chạy qua. that kind Thì người thợ of săn time hỏi là need to be vị really ngài có thấy skillful. So con what nai ở this đâu monk không? did is Thì he bây giờ said, con nai, ultimately I didn't nếu see the như mà deer. vị So only that này one's answer. chỉ đường Otherwise, con nai really chạy đường difficult. nào So thì là giúp speaking cho người truth thợ have to săn be giết cái really con nai đó. skillful. Thì Recalling others. cũng là một cái nghiệp không có bảo hộ sinh mạng của chúng sanh, nên vị này đã phải suy nghĩ phải Using nói như kind thế word, nào, speaking và vị meaningful đó đã and nói rằng contaminate goodwill as a nói một right cách view. These are called the 10 chân virtues. chính nhất thì ta Okay. không thấy So có they con said, nai nào cả. Thì complete khi the nói ở 10 ý nghĩa virtues. đó là vị này nói ở cái tầng Then nghĩa sâu hơn, là nói nghĩa là có thấy một con nai chạy qua hay that không. is what is mean Thì that practice the ở 10 đây path. Now it says 6 để paramita. chúng ta có thể 6 đủ năng lực parameters: nói lời chân thật, chúng generosity, ta cũng phải có cái kỹ discipline, năng hòa patience, giải mọi người, dùng lời nói diligence, hiền hòa, nói meditation, lời có ý wisdom. nghĩa, biết These sống are đủ, the nuôi dưỡng paramita. tâm từ và chánh kiến. Và 6 ba la mật là gì? Là bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn.
thiền định và trí tuệ. Đó chính là 6 ba la mật. Okay. So generosity, there's a 3 types of generosity. Generosity of giving the material, generosity in the giving the protection, and generosity of the giving the dharma. So Chúng ta nói về these bố also thí thì have to có be 3 careful. loại thí, bố You thí, know, có even you are tài giving thí, pháp generosity of thí the và material, vô úy make thí. sure avoiding Ngay cả all the khi impure chúng ta intention, impure có thực hành material, tài thí and impure thì chúng ta receivings. cũng So phải tránh detail you những must tất look cả in the những cái jewel tài vật ornament. mà nó bất tịnh, You have to hay là avoid chúng ta cho cái And người also nhận when bất tịnh. giving dharma in the jewel ornament, Kambapa Và mentioned, khi mà chúng when ta you nói giving về pháp dharma thí, at the đặc beginning, you biệt have là to nói say, về I have Phật not pháp, learned well. thì đầu tiên chúng ta phải nói rằng bản thân con You know, cũng I'm chưa not có học well learned, đủ I'm đầy, not good, con cũng chưa but đủ you giỏi, know, so chưa that is hiểu have hết. to bring your À, own Nên humbleness. để If you gì chúng ta become with nói the câu đó để arrogant, chúng ta biết and rằng that's là not going mình to có cái tâm benefit khiêm for other. nhường. So that Chứ reason, không thì chúng ta lại giving sinh cái dharma tâm also kiêu have mạn, to be bởi vì là aware chúng of ta those. cho So rằng mình with là this người way, có biết practice of the pháp, three chúng ta type of hơn người khác. generosity Và vô ý and thí tức là disciplined. mang lại cái sự bảo So vệ cho discipline is người the khác, same. không cho người khác You cho người know, khác khỏi sự you sợ know, hãi. safeguarding from Thì the đó là abandoning from ba the điều về negative, bố thí. Trì giới, gathering the trì true giới là chúng accumulations ta and benefit có to sentient beings. There's a 3 way to discipline of chúng the ta practice of the morality. chúng ta Then sẽ tích tập công practice đức of the và chúng ta patience. sẽ làm lợi cho chúng sanh khác. Practice of Đó the là cái patience cơ is bản của việc it, trì giới. Khi chúng ta thực hành những nhục not concerned from the harm, like whatever harm comes, whatever difficulty comes, cho dù là có you know, cái from that you khó khăn still gì đến, have a sense có of a cái chướng ngại tolerant gì, or có being cái gì nó patient làm hại or ta, from all thì those chúng ta negatives luôn đủ cái tâm and nhẫn để accepting chúng the ta vượt qua. sufferings. So Và chúng ta chấp when nhận you cái khổ đau đó. engaging bodhisattva or Khi contact, chúng they ta are not thực hành always come, you know, Bồ Tát smooth and ease. There are Hạnh lots of difficulty thì comes. So you have không to phải accept those. mọi việc nó sẽ Then đã third diễn one ra is một cách called suôn sẻ, the dễ dàng, patient with the mà sẽ dharma. có rất It là nhiều means that chướng ngại sẽ xảy đến. some practitioners Nên have a chúng ta fearsome phải of the like emptiness and phải you know, luôn giữ say được cái I have tâm to benefit every tham sentient nhẫn. being, that kind of a huge responsibility make them fierce. You have to be patient with that. So, and diligent have also 3 type of diligence. Tinh tấn Armor cũng có like 3 loại. diligence, application like a diligence, and not satisfied no matter how much you done. That kind of diligent need. Chúng ta sẽ Then a meditation. There's a đặc 3 biệt type là of chúng ta sẽ không có meditations. được One is called the không one được tự pointed thỏa mãn để chúng ta meditation means tự that hài when lòng you're để chúng ta meditating, ngừng cái việc need tinh tấn. mainly is a one Thiền định. pointed mind. Thiền định thì quan trọng chúng ta Mind phải về free được from nhất tâm. distraction. That is a Nhất main tâm chúng ta practice of the kamabiting không or còn những samadhi nhiễm ô. or Thì meditation. chúng ta có nói thiền thì chúng ta có về One thiền pointed chỉ mind. và thiền So with this quán. one pointed mind, then there's a called the, you know, analyze Chúng ta and có phân tích, you know, realize, quán and through chiếu this to go và to the, you know, và chúng ta sẽ có được thực chứng trong quá trình thiền định. For what called form and for formless realms, meditation, samadhi. So that way, all of them are naturally one pointed mind. One, and it's called the second one is a meditation of the accumulating the qualities. Meditation on the accumulation of quality means that there's a sudden, you know, meditation. Now I forgot the English. Nantarke separatu. So there's now I forgot this English. I have to excuses. So there's a way to, you know,
through the samadhi to created the quality, all those enlightened qualities of the on the path qualities, thầy đang nói like trên a Buddhasada quality, việc all thiền those định, qualities is a mình result of sẽ the có cái cách samadhi or để meditation. thông qua Then samadhi it's có called the thể samadhi or meditation of tích the tập benefited sentient những cái beings. phẩm tánh So benefited giác sentient ngộ, being means that through the samadhi và too, you gain làm the lại là và clairvoyant từ and trên đó, từ miracle đó sẽ power. làm lợi được Through the cho clairvoyant chúng and sanh, miracle power to và benefit sentient beings. So có those are the nghĩa là meditations. thông qua Then wisdom, samadhi there's three types of có wisdoms. thể Mundane có đạt wisdom, được những cái super năng lực mundane nhất định wisdom, hay chúng ta gọi you know, ngoài thần thông nhất định. Và dựa trên những cái năng lực nhất định đó, gần với những lesser phẩm tánh giác and the ngộ, super thì chúng mundane ta có thể wisdom of làm the lợi ích higher. cho chúng So sanh. mundane wisdom is all the Trí knowledge, tuệ, khi chúng ta basically nói về trí all tuệ the của knowledge thế tục that is và trí tuệ mundane, của you know, like siêu thế, from the five thì science, you know, art, medicine, chúng ta có logic, trí tuệ, chúng ta grammar. có năm Those khoa are học, called the mundane 5 knowledge. môn khoa học, So these are chúng called ta the có mundane knowledge or mundane wisdom. nghệ thuật vân Then vân. super mundane wisdom Thì is đó là những called cái the gọi realization là of the trí tuệ của đời selflessness sống thế of the tục. self. Còn And nói về trí on tuệ that siêu selflessness thế of là phenomena, chúng ta phải nhận so biết that được way cái there's tánh không của three type of wisdom. cái vô ngã Or và sometimes you can see vô three ngã, wisdom as a wisdom không có from cái the tôi và hearing, vô ngã wisdom của from vạn the pháp contemplate, và wisdom from the meditations. So either way, this five, six và practice như thế, đó là thầy nói nhanh it's qua về called the 6 ba la paramita mật, because this practice support bởi union. vì So each practice have six. And generosity mỗi itself have a six, or hạnh generosity ba of the la mật generosity of the morality, and so lại có 6 nhánh. generosity of the wisdom. So Bố thí sẽ có bố thí trì giới, bố thí as nhẫn nhục, bố in thí the tinh June tấn, bố ornament thí thiền định, bố mentioned, thí trí tuệ. and these Trì six giới cũng sẽ có paramita, 6 nhánh when như thế. practicing the supported by the emptiness and compassion, six practice. These six practices supported by the practice and emptiness and compassion, and it's become a paramita, transcended. Okay, so that's what is paramitas. Và ba la mật, As a result of these là six hoàn paramitas, hảo, nghĩa there's là one gain the kết favorable quả birth, khi chúng mean ta the thực hành training of the 6 điều morality này or the một cách không có lỗi lầm, không có bất tịnh, bất nhiễm, tức là không có discipline. nhiễm ô, tức là thực hành nó không có Paramita of the lỗi, thì discipline, chúng ta sẽ đạt you know, được reborn đến to the kết quả favorable rebirth as a higher realm, tối the thượng. human and God Thì cái realm kết quả is a đó favorable thì to chúng ta gọi practicing là dẫn dharma đến cái con or đường better hoàn condition. hảo. So Ba that la we mật call nghĩa it là favorable rebirth. các cái thiện hạnh And from the hoàn hảo. generosity, gain the wealth and fortune, so that way enjoyment. And from the patient, Do đó and sẽ gain được tái be sinh tốt reborn đẹp, as a hưởng beauty. phúc dung mạo và And uy from đức, the đạt bình an, perseverance giải thoát cùng đủ mọi and phẩm chất của majesty, quả, or the nhờ bố kind thí, of lời nói từ ái, glimpse, hành what động call lợi this ích kind of và kiên great định, looking, hành giả trở thành pháp khí xứng đáng, khởi lòng powerful. tin và thành tựu cứu cánh. This is not looking. Look. I don't know. Majesty, I think that is what it means. Peace, and from the meditation, peace. What does meditation bring the peace? What it means? Meditation means the antidote of the really our afflicted emotions. You know, so I don't know. These days, lots of people meditate, but they never work with their emotions. You know, so I don't know what kind of meditation, but meditation is mean the basically the really antidote of the your afflicted emotion, because the afflicted emotion is a disturbed emotions. How to calm that disturbed Tâm nhiễm emotion is ô, you have to những use cái the phiền direct não chướng, antidote. Like if you để have chúng ta too much attachment, xử lý then meditate phiền não on chướng, thì the chúng ta hãy ugliness. thực hành But if you have cái too much pháp đối trị. stress and Ví you dụ know some như people khi have chúng ta quá too gắn much kết, quá yêu thương một ai đó, thì chúng ta negative hãy thực hành cái feelings. pháp đối trị là về những These cái days, a lot of people have điểm this chưa tốt, called hay là gọi là điểm xấu.
Thì đó là một cách ví dụ để chúng ta thực hành cái pháp đối trị khi chúng ta sanh ra các phiền não chướng. Hoặc khi chúng ta ghét một ai đó, có cái lòng tâm sân hận với một ai đó, thì chúng ta hãy thiền định về cái vẻ đẹp của người đó, về những đức tánh tốt đẹp của người đó. Then liberation means that through the realization of the emptiness, understood the true meaning of the true truth, relative truth and absolute truth. When you understood the this true truth, then you can gain the liberations. So these two truths are not talking about the two kind of object or two kind of thought. Within the one, there's a two, like a coin have a two sides. Same way, when you're realizing, it's become absolute truth. When you're not realizing, when you're confused, it's become relative truth. And from these two truths, because relative truth alone cannot liberate you, absolute truth alone cannot liberate you. You need both of them, the two truth. Union of the two truth. Why is a union of the two truth? Because union of the two truth liberate your mind from the two extreme of nihilism and eternalism. So these two extremes is the negative emotion. How to liberate your mind from the two extreme is by understanding the true truth. So that way called the wisdom is called the liberation. And the complete quality of the result. So complete quality of the result is mean that through this 6 paramita practice, you gain the Buddhahood. That is called the Buddhahood. It's called your personal gain of the Dharmakaya and for the benefit of other Rupakaya. So this form Kaya and wisdom gain, that is called the complete result of a practice of the 6 paramita. Through now, that is the 6 paramitas. Now, for gathering the disciples. The first is called through generosity, 1, kind speech, 2, meaningful action, 3, and consistency, coexistency. How to say this? Consistency. So 4, this is called the 4 gathering the disciples, 4 means for gathering the 4 disciples. So by through the generosity mean that you giving what they desire. So, that make them to closer to you. And once you make them happy or joyful, then you gather. Once you gather them, then you can give them to favorable kind speech. Once you give the kind speech, then you bring to the meaningful actions. Thì chúng ta có thể có khả năng biết chúng right path. Và có thể giúp đỡ chúng sanh bước vào con đường đúng đắn. Và tất nhiên con đường đó là cũng con đường bản thân ta đi theo. For means of gathering the disciples. There's one Buddhist sutra called the Lodemisebento, unexhaustible knowledge. Sutra of the unexhaustible knowledge. So said, generosity means through the materially gathering them, magnetizing them, and the kind speech is bố thí tài vật để mà nhân cao, nhân đôi rất nhiều lần cái sở hữu về tài sản. Kind of making make good vessel to listen.
And meaningful action is mean the fulfilling the old wish or the or the ourself and others, and consistency mean the bring to the path to the Mahayana. So this four means of gathering is from this also called the inexhaustible knowledge of the Sutra of the inexhaustible knowledge said, generosity is like a seed. Okay, kind speech is like a sprout from the seed. Sprout come. Bố thí nó giống What như was sprout? là cái sự Yes, sprouts. cái hạt giống. And Sau đó là meaningful cái action is chúng like ta phải dùng flower. những lời nói Then thân thiện. Consistency. Đầu tiên đó là bố thí nhất, Consistency là chúng ta nói về is cho a đi fruit. vật chất tài thí, So through hoặc this là way to pháp thí, bring hoặc là to vô ý thí như chúng ta có nói, thì giúp người cảm thấy được hỗ trợ, từ đó sinh lòng kính mến. Còn thứ hai là dùng những lời nói nhẹ nhàng là gọi là ái ngữ nhiếp, thì dùng lời nói từ hòa dễ nghe để mang lại lợi ích cho người, để mà tạo được cái sự gắn kết cảm thông, khiến người khác mở lòng tiếp nhận. And by the kind speech gain the faith. Lợi hành nhiếp là hành động thiết thực đem lại lợi ích cho người khác, meaningful action và không chỉ là nói suông mà phải làm những việc hữu ích để giúp chúng sanh thấy được giá trị. And mean the goal, mean the what is the main goal is it bring to the path of Mahayana. Sự nhiếp là cùng làm, cùng chia sẻ, cùng đồng hành với người trong công việc, trong đời sống, để mà khi chúng ta hòa mình vào cái hoàn cảnh của họ thì dễ cảm hóa và dẫn dắt hơn. Now, once you engage in this, then you have to dedicate this merit. So said, why to dedicate? Dedicate it to virtue, achieve the omniscient ones. Gọi là hồi hướng. So mean that when you accumulate the merit, any kind of merit, do not dedicate it for the eight worldly concern, which is mean that gain the wealth and fortune for this life or next life in the samsara. That's wrong dedication. Also, do not dedicate to the Charvaka and Padikya realizations, because it's not final nirvana. So, what is it dedicated? It's an unmistaken dedication. Bởi vì đó cũng không phải là cái quả vị tối thượng cuối cùng, mà chúng ta hãy hồi hướng công đức để thành tựu quả vị toàn tri. So what you dedicating? Chúng ta what you dedicating is a person your. You engage in yourself. You know, whatever you did, your own merit from body, speech, mind, whatever accumulate the merit, you are mean that those all của bản thân chúng ta trong ba thời của sinh tử và niết bàn, virtue that is cùng công đức you vốn did có. yourself one, or encouragement, or you or us, encourage to someone else, encouragement of others. Two, or rejoicing on the others of virtue, when somebody is doing the virtue and you rejoice with that. Chúng ta hồi hướng cái gì? That is chúng ta hồi hướng những cái công đức mình làm ra, mình tạo được, bao gồm cả sự khuyến khích của người khác, sự hoan hỷ của bản thân chúng ta và của người khác. About the king Ajatasattu invited the Buddha for 7 days, and the Buddha asked Buddha dedication to the old lady. So same thing like that. Whoever have a rejoice get the same amount of a merit. So must rejoice. And all the virtue accumulated in the 3 times. Thì cái người mà hoan hỷ now, thật okay, you can dedicate it.
past sẽ có virtue, được and you cái can sự dedicate the present virtue. How cũng you có can được dedicate the future virtue? cái 3 times in công the đức past, present, tương future. tự như cái người So mà làm some cái việc tốt argument đó. comes. How I can dedicate the future merit which is not yet accumulated. Vậy ở đây So chúng ta the thấy answer is có that nhắc đến là if hồi you hướng mọi công đức can tích lũy trong offering 3 with thời the mentally quá khứ visualizing, thì chúng ta có thể hiểu. you know, offering have a Hiện two tại kind chúng of ta cũng có thể offerings, hiểu. physically Nhưng tại sao arranged cả and công mentally đức visualizing. mà trong tương So lai if that's thì possible, chúng ta why you cannot cũng bring the future merit to the present cũng and dedicate cũng it? phải So hồi hướng và that is the có thể argument hồi comes. hướng, So still you bởi can, vì điều you đó know, chưa xảy research ra. yourself how you dedicated the future merit. But here mention accumulation merit through the 3 times, past, present, futures. And samsara means Thì that chúng in the ta samsara, hãy tự all nghiên these, cứu you know, thêm. samsaric Nhưng beings have, mà there are lots of chúng qualities, ta đều có goodness, thể happiness, hồi hướng you tất know. cả các công đức These are ở all trong is a 3 result thời, of chứ the good merit. không phải chỉ có You're những việc not going chúng to ta đã và find đang làm. anything in the samsara, you know, happiness and joy without the cause of a Khi công virtue. đức hồi hướng, khi được hồi hướng thì công So đức sẽ được viên even in mãn. the samsaric, Còn nếu you không know, hồi hướng thì temporary sẽ cạn kiệt. happiness and peace, whatever, you know, sentient being experiencing, they all result of the good. Tất cả những cái As điều mà we tốt earlier đẹp mentioned, chúng ta đang you know, có được, when you become a rich, cho it means dù that là you in the past to life hay là you nhỏ, practice the từ generosity. những điều nhỏ nhất You're cho reborn đến in the điều to higher lớn nhất, realm. That thì means the tất past cả life you đều practice the là morality. những You kết become a quả beautiful của or công đức handsome. mà chúng That means ta that you đã tích practice lũy the được. patience. Chúng ta You bây have a giờ xinh đẹp, majesty. You have a, you know, đẹp trai, đẹp powerful gái, look because hay you chúng practice the ta nổi tiếng, perseverance. hay chúng So ta có so quyền, and so. có So those tiền, vân are vân. the result of the, Bất kỳ you know, good những cái deed, điều đó, you know, tất cả những virtuous cái merit. So that phước way I call lành the đó mà chúng ta samsara. đang có được thì đều là do công đức chúng ta đã tạo ra từ những kiếp trước. Then nirvana means the path of the seeing to until to the Buddhahood. All those qualities is called the nirvana, including the Sharvaka and Pratigya Buddhiya. So those all is called the virtue as a nirvana. Then innate virtue. Innate virtue means that naturally virtue. You know, primordial virtue. What is the naturally virtue or primordial virtue is talking about the Buddha nature. So those all you can dedicate là it. chúng ta đang nói đến. And so what is the benefit? What is the purpose of a dedication? Is it when you dedicate it, the virtue is fulfilled. Mean that you can dedicate it for the like there's a many different way to dedicate it. Có rất nhiều cách để chúng ta hồi hướng. Maybe Western not have this custom, but in Tibet, monks are really Tây thì busy. ít, nhưng mà ở every Tây day Tạng thì các people vị tỳ request kheo, them to bring to the home. Sometimes recite the sutra, các sometimes vị tỳ kheo perform thì the thường sẽ puja, được sometimes các you know người dân thỉnh mời thường xuyên về nhà để mà thực hành các nghi lễ, các lễ puja, các lễ thực hành tại gia. So Và this is thường là for the thỉnh two mời các vị purposes. tỳ kheo Sometimes đến. living one, Thứ hai, mục đích sometimes dead one. là vì So for those purposes, mục đích thứ nhất là dành cho những requesting người to the sống, dedication, và you những mục đích must thứ hai là dedicate thường là whatever hồi hướng people cho những request người chết. according to their wish. Và như thế thì cái việc hồi hướng cho người chết và là một cái tập tục, một cái thói quen, một cái hành vi rất là bình thường ở trong văn hóa người Tây Tạng. Virtue will be Một khi fulfilled, chúng ta the result will come. hồi If you're hướng not thì dedicated, công đức sẽ that's được not viên mãn. necessarily going to have Còn the nếu fulfill the result, không có because hồi there will hướng be thì other chúng ta cũng không chắc exhaustion, được là cái việc destruction công đức comes. sẽ được viên mãn hay không. Bởi vì khi mà không hồi hướng thì có thể công đức sẽ bị cạn kiệt. It is exhausted. So if you not dedicated your merit,
then nếu chúng how to ta không exhaust it? hồi Is it hướng công đức when you have this kind of thì emotion, công đức sẽ immediately bị going to cạn kiệt. destroy your merit. Emotion is it Nghĩa là sao? like with Nghĩa the là pride, khi mà chúng with ta the tạo được arrogant, nhiều or công with đức the như thế, pride when you nhưng mà cái lúc proclaim, mà chúng ta oh, I nổi did tâm this, sân lên, hay chúng ta có without những the cái bất thiện dedication, nghiệp, that chúng ta phạm bất thiện attitude nghiệp, thì công destroyed. đức của chúng ta vì chưa được Proclaiming niêm phong, your vì chưa virtue được bảo hộ, for the, nên rất dễ bị phá gain, hủy, hoping rất of the dễ bị cạn kiệt. gain the fame and fortune. So that is with the pride, if you proclaim your virtue, that can destroy it. Second one is a regret. Hoặc là Like khi chúng for ta example, hối hận. you offering to the Ví dụ như khi temple chúng ta or someone to the cúng some dường money or đến whatever food or to ở Lord, một but cái then later cho you một cái regret, ngôi chùa nào đó, hay because of chúng ta your bố thí cho một stinginess, ai đó, then that nhưng mà will sau be đó tự nhiên exhaust chúng your ta lại merit. thấy chúng Or ta anger, hối hận vì lúc đó chúng particularly ta cái tâm saying bad ích kỷ, things chúng about ta the tâm keo higher kiệt chúng ta beings, nổi holy lên. beings. Thì trong một sát na đó, khi chúng Anger, ta hatred, jealousy, hối that hận kind of, cái việc like bố Shanti thí Deva cúng said, dường của mình, one thì lúc moment's đó công đức chúng anger ta can sẽ bị destroy tiêu the tan, nếu như 100 trước đó chúng ta không có hồi hướng. eons merit. So that those can be, if you're not dedicated, can be destroyed. Then of Như course, vậy, if you have a wrong tất nhiên view, I think khi maybe mà even the chúng dedicated ta one can be có destroyed. tà kiến, So that way, thì this kind of cho dù emotions, chúng ta có hồi hướng nữa thì công đức nó vẫn because bị of the cạn pride, kiệt. because of the pride, Nên cái you tà kiến là một cái điều rất là proclaiming rất là your virtue, chính kiến, because là of một điều the rất là quan trọng. regret, because of the aversion, or saying Như vậy harsh thầy nhắc word, lại, khi mà and then because hồi of the hướng, khi wrong công đức view chúng ta không can có be được hồi hướng, exhausted. và khi chúng Okay. ta If nổi wrongly những cái dedicated, it later tâm sân lên, những elite phiền não chiến lên, elsewhere. hay chúng It ta means that if you're bị dedicated những for the cái worldly phạm những bất pleasure, thiện nghiệp, like thì become cái rich, công đức của chúng ta rất powerful, dễ bị cạn kiệt, and that kind of, do it chúng can be ta happen that không one. có But hồi hướng because of đến this với richness một and cái chánh kiến, powerful, you với will một lose cái your tâm mindfulness, hành. and you may create a really heavy negative one. And two, also that no matter how powerful and richness you gain, is temporary. So that way Và it's called cho dù somewhere chúng ta else. phải nhớ rằng là cho dù hiện tại chúng ta But có thể through giàu có, dedication, chúng it ta có thể leads to nổi the tiếng, omniscience. chúng ta có thể quyền lực If như thế you nào, nhưng tất cả những unmistaken điều đó dedication, đều là tạm unmistaken thời. dedication means Mọi that thứ you là vô dedicated thường, for mọi the thứ đều có thể thay omniscient đổi. one, on Nên unsurpassable khi enlightenment. chúng Then ta from that too, làm going to the công omniscient đức, of the chúng complete ta có được enlightenment. công đức gì cho dù nhỏ nhoi nhất, thì chúng ta hãy nên luôn nhắc nhở mình So phải hồi hướng. now, what kind of result can gain from the Bodhicitta? Said through the Chúng ta sẽ Bodhicitta nói said về those having thông qua Bồ Đề Tâm thì traversed chúng ta the sẽ có những cái mundane kết quả path, gì? supramundane path, and pure path. Như vậy, sau khi đã đi qua các con đường thế tục, siêu thế và thanh tịnh, với trí tuệ vô lượng, hành giả chứng đắc quả vị sau ba đại A Tăng kỳ kiếp. So mundane path Con means đường the thế tục path of the accumulation and path là of the chúng ta có application. con đường Those tích called tập the và con mundane đường path gia because trì. they are not Thì đó reached là to the hai con đường enlightenment. của It's thế still tục, in the bởi vì samsara. vẫn ở But trong luân through hồi the path và of the chưa đạt accumulation được and path of đến the cái application, siêu and thế, one day vượt you ra will reach to ngoài the luân nirvana. hồi. But Một that ngày is nào still đó sẽ đạt được path đến to Niết the Bàn, enlightenment, nhưng but mà hiện still tại in vẫn the chưa. samsara. That we call the mundane path. Supramundane path Con is đường mean siêu talk thế, about the after the abandoning the sau khi đã defilement of the path of the seeing. sau khi chúng ta đã vượt So qua con đường nội quán, what you abandoning the chúng path ta of the đã seeing? bỏ What have to đi be abandoned? Is it? những thứ They're mà called chúng ta cần phải bỏ đi trong cái con đường nội I quán think according kiến to vị. the Thì Abhidhamma, they mention theo như Đức A Di Đà, what you abandoning at the path of the seeing is chúng ta đã bỏ 112 đi gì? negative Chúng ta đã you bỏ abandon đi is. So how to count is 112? Is it there's a first is called the 5, that is a
Five mistaken view, can say. Gồm có 5 cái lỗi sai, 5 cái tà kiến. View of the 10 story, mean the believing the 10 story of our body as a truly exists. That's a wrong view. Extreme view. Extreme view means the nihilism or externalism. That's extreme view. Wrong view, not believing in the law of causality and karma and those past life, next life, that kind of wrong view. Không tin vào View luân of hồi, a không tin vào nhân supreme quả. mean that like you think that you're, you know, whatever you view, which is that is the supreme one. Bản thân chúng ta particularly cao mistaken hơn, cao view, quý hơn người khác. like you know, understand that the mistaken view such as a permanent joy, self, and this kind of a view is called a wrong view. Also, I mean, the called the mistaken view. You think that is the supreme view. And the last one is called Và cuối cùng, supreme moral discipline. View of the supreme discipline mean the like hiểu sai you think về that your discipline những cái giới hạnh. when you know, wear a Ràng nice buộc, vì robe, khi là you walk like a ví really dụ như chúng calm ta and then thấy discipline rằng là really chúng good. ta You think that is the ăn mặc chỉnh enlightened, tề như là một or vị from hành that giả. to bring to the Chúng ta enlightened. thực So hành những cái those nghi lễ worldly và chúng ta cho rằng là mistaken mình view, cao cấp but hơn. that's because of that this called the Và mình five đạt view. được, đang đi đến cái con đường Then của five giác ngộ, nine view, thì đó cũng which là is một dạng sai lầm attachment, về aversion, giới hạnh. Pride, aversion, attachment, ignorance, pride, and doubt. This is called the five abandonment of the negative of the five non-view. So this is 10. Okay, this 10. Nãy giờ thầy đang It's nhắc đến also một vài cái dividing into the three điều realms: bất desire thiện realm, form realm, formless mà realms. chúng ta sẽ bỏ đi, tức Desire là realm sẽ have vượt all qua 10. được trong cái con đường, Form cái giai realm đoạn and thứ formless ba realm, của they con don't đường, have của 5 con đường, đó là con aversions. đường nội Besides quán, the hay được aversion, gọi là kiến they vị. have a 9. Each one have 9. So 28. And this 28 dividing on the Four Noble Truth. So that way it's becoming 112. Và tổng cộng chúng ta sẽ có 28 And cái this đầu is mục called the nhỏ, gross và afflictive 28 đầu mục emotions nhỏ as này nhân abandoning at the với path of the sea. 4 Then once you abandon chúng ta this có all, có tứ then diệu you đế, reach to the chúng ta path of the có sea. Then path of phổ the tập diệt đạo, meditation, thì also you 28 have nhân to 4 abandon sẽ the được 112. I think Khi chúng ta hiểu được cái bản chất ý nghĩa của con số 112 nó xuất hiện từ đâu. I think 414 at the path of the meditation. So this is gross one is abandoning those emotions. Giai đoạn thứ tư, đó là con đường tu tập thiền gross định, one is thì abandoning chúng ta at sẽ the có path of the 414. sea. But the subtle one is abandoning on the path of the meditation or the supermundane path, path of the meditation. So there's this one is a và chúng ta sẽ lại when you từ bỏ được abandoning is they have a ở trên cái giai đoạn tiếp theo, đó là con đường thiền tu tập thiền định. Aversion, pride, and view of transitory
and a view of extreme. This 6 at the path, the desire realm, abandoning, have the 6. Form realm and formless realm, they don't have a pride. So that way they have a 5. Trong cõi dục giới So thì formless có realm 6 is divided into the 4 formless realm. 6 Form realm cái also lỗi. 4. So Còn 5 trong times cõi 4, sắc giới và vô sắc giới 25 thì each one. còn So 5. 50. On the 50 and Và desire realm say 6 is become a 56. Then 56 is a dividing, is all called a small, medium, great. Then each those 3 have also divided small, và small, small's medium, từng small's great, medium's small, medium's medium, medium's great, và ở and the các great's cái small, lỗi great's các cái medium, lỗi great's vi great. tế So này when divided in thì the ở 9 way, từng it cõi become giới lại chia ra 414. So ở this cái called mức độ là abandoning hạ at the path of the trung thượng, seeing và trong hạ trung 112 thượng lại có hạ defilement, hạ trung and the trung path thượng of the thượng, có hạ meditation lại chia làm ba 100 bậc. Thì có trung hạ 400 hạ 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 thượng, ví dụ như thế. Thì 400 ở mỗi 414, I think 414 mỗi or điều 25, bất 24. thiện như thế I ở forgot this mỗi complete mức độ lại chia làm ba, và tổng cộng calculations thì sẽ basically. có được So 414. Thì con số cụ thể thì thầy không nhớ ra phép tính I cụ think thể if you ở đây, 56 is nhưng mà divided on the thầy nghĩ là multiple for the 9 56 times, tổng cộng của 3 then cõi giới, then I think sắc you know, giới, dục giới, sắc if you giới, have vô the sắc good giới, calculation, tổng cộng là good 56. math. 56 I'm chia really ra bad with ở the trong math, so trong từng giới, I'm not sure từng it's từng become cõi giới chúng ta 414 có or các cái lỗi 424, something come like that. nhẹ, có hạ, trung, thượng, tức là So nhẹ, that's called trung và nặng. Và trong từng hạ, trung, thượng lại chia ra hạ, trung, thượng nữa. Thì nhiều tầng như thế, tổng cộng tất cả những cái lỗi vi tế có thể bỏ được ở trên con đường tu tập là giai đoạn thứ 4, đó là 414 then once you lỗi. abandon all those 112 defilement, then you reach to the supermundane Như vậy path, chúng ta path nhắc of the lại seeing. là sau khi chúng ta đã rời bỏ được 112 lỗi ở cái giai đoạn thứ 3, đó là vẫn là thuộc về cái con đường của thế tục, thì bắt đầu sẽ bước vào cái giai đoạn của con đường siêu thế, đó là giai đoạn thứ 4, con đường thực hành thiền định. Và trong giai đoạn này thì sẽ có 414 cái lỗi, những cái điều mà chúng ta sẽ từ bỏ, hành giả sẽ từ bỏ. 414 này đều vi tế hơn. Is called the impure bhumi, so called that way supermundane path and the pure path. So và như thế, các supermundane con đường path, thế tục chúng impure ta có path nói is qua first con bhumi to đường siêu seven thế, bhumi. Why gồm is called 7 địa đầu impure? trong thập Because địa, và in those cuối cùng là con đường thanh tịnh, thì gồm 3 địa cuối trong thập 10 địa, bhumi, they have a 8 địa, called cửu địa và called thập địa. pause meditation in eco-pause meditation. At the dream of the eco-pause meditation, they cannot distinguish. They cannot tell which bhumi they are. Chúng ta First đang bhumi ở to trong seven thập bhumi, địa whatever, giả, 8 bhumi. khi All mà they have this đang ở trong trạng non-dual thái thiền wisdom. định, At the pause meditation, from the không first phân bhumi biệt được to ở trong địa seven nào, bởi bhumi, vì khi they các still này have a đều ở trong cảnh dualistic giới concept. thiền định nhất tâm. So that way, Nhưng mà khi rời because of that sau concept thiền định at the post thì meditation sẽ is trở called the lại, và impure lúc đó thì bhumi. những bất thiện, But những phiền after nhiễu the chướng eight nó sẽ bhumi, lại trồi lên even lại, bởi vì đã they thoát don't khỏi have cái trạng this thái thiền định, dualistic thì concept lúc đó at sẽ all. biết được là đang So ở cái địa nào trong thập địa. so that way, Nhưng riêng cái 3 địa cuối, bát địa, cửu địa called và the thập địa, pure thì là path. cái trạng thái nhập định, trong thiền định và sau thiền định hầu như không phân biệt được nữa, bởi vì các vị đã bắt đầu có trí tuệ bất nhị nguyên. Then chudre means I think there's some Tibetan English word is missing.
with the Tibetan. It means the past the 10 bhumi. Graduate from the 10 bhumi. So with this, super mundane path and pure path, or you can say impure path and pure path, by that 10 bhumi path. Once 10 bhumi pass, có thể gọi là các con đường bất tịnh và con đường thanh tịnh. Thì sau khi hành giả đã đi qua các con đường này, thì với trí tuệ vô lượng, hành giả chứng đắc quả vị sau what goes one attain the result after the 3 counts. So this 6 paramita during the 10 bhumi, how to pass this, how to graduate the 10 bhumi by post meditation and eco-post meditation. At the eco-post meditation, they are on the state of the meditation absorption. But the post meditation, then each bhumi have a different. Like first bhumi, Bodhisattva bhumi, generally practicing the all the 10 paramitas, but particularly emphasizing on the practice of the generosity. So that way, most of the first bhumi Bodhisattva will be born like a king, không chỉ là 6 who mà là capable 10 to ba la mật. practice Nhưng the cái quan trọng generosity. là cái ba la mật lớn nhất Then sẽ tập trung vào bố thí ba la how mật. to Nên các vị gradually hành giả passing. đạt được Then cái at địa the thứ nhất post thì thường meditation, sẽ làm they các vị also accumulate the vua chuyển merit thế. through the practice of the Ở morality. địa thứ hai And the thì third sẽ chủ bhumi, yếu là post meditation, về practice of the patience. giới, Fourth và bhumi, địa thứ practice ba of the là về nhẫn nhục, perseverance. địa Sixth thứ bhumi, tư là về tinh practice of tấn, the địa thứ năm absorptions. Seventh bhumi, practice thứ of the sáu wisdom. bắt đầu là And the về eighth thiền định. bhumi, sixth bhumi, wisdom. Thứ Seventh sáu là bhumi, trí tuệ, practice of the và thứ method. bảy là Paramita thực of hành the về method. phương tiện, thương tiện của ba la Eighth mật. bhumi, paramita Địa of thứ the 8 power là or ba la mật strength. về And thần thông, nine về sức bhumi, mạnh. paramita of the Và thứ aspiration 9 prayer. And là 10th bhumi, về nguyện, practice of the và wisdom. 10 là về trí tuệ. Now, these 10 paramitas. Now, Đó the question là is, liên if tương there's a ứng 10 với paramita, why not mention 10 địa normal tương time, ứng với always 10 saying ba la 6 mật. paramita and 6 paramitas? So, why is that one? Is it because of the method, strength, aspiration prayer, and primordial wisdom? These are part of the wisdom paramita. So that way, normally we mention only on the wisdom paramita, as a 6 paramita. By engaging on those 10 paramita, and chúng ta nói ba la mật thứ 7, 8, 9, 10 thì 7, 8, 9, 10 nó cũng thuộc vào trí tuệ ba la mật. Cho nên đó lý do vì sao mà chúng ta chỉ thường nhắc đến 6 ba la mật mà chúng ta không nói đến toàn bộ 10 ba la mật đủ đầy. Omniscience or nirvana. And this, how long it take? Và như Like thế, trong bao lâu took the 3 để great chúng ta eons, 3 countless hoàn eons. thành cái 10 thập Countless địa Bồ is Tát này one of the name of rất the là nhiều number. đại kiếp. Riêng đối với Đức Thập How Phật to Thích Ca become is like a Mâu Ni number. thì We have cần like 1, 3 đại A Tăng kỳ kiếp. 10, 100, 1000, and it go like this, like 1, 10, 100,000, 100,000 is the when come to the 100,000. 10,000, sorry, 10,000. 10,000 is become a number 5, okay? And 100,000 is a number 6. Then 1 million is a number 7. So like this, when you reach to the number 60, they have all name, reach to the number 60. That name of the number is called the countless. Đằng sau một cái ví dụ That như is in the chúng ta biết 1 triệu, Indian, 1 triệu thì có 6 số 0. Thì ở đây mathematic highest number in India. I don't know Western they have or not. So this is called the countless. So Buddha accumulated the, cái số lượng số 0 đó là 60.
So through the three thì countless eon to trong Tây pass Tạng through đây là this, con số lớn nhất, là path of một the A Tăng Kỳ Kiếp. accumulation, path of the application, path of the seeing, path of the meditation, path of the Và chúng ta cũng non-meditation không of the cần hình Buddhahood. dung ra cái số lượng đó nó lớn Also như thế on nào, this nhưng chúng ta phải hiểu rằng five nó là path, chúng ta the thường gọi là Bodhisattva vô lượng practice kiếp the là như thế, bởi 37 vì nó quá factor nhiều of không thể đếm được. enlightenment. So by that, then gradually, Và như thế passing through the those bhumi and then tuần reach tự to the các ngài hành giả, Buddha. vị hành giả And hay how các long ngài it takes? Three sẽ great đi eons, hết countless con đường eons. của Bồ Tát. Đó là vô lượng kiếp hay vô lượng đại kiếp, hay chúng ta cũng có thể gọi là A Tăng Kỳ Kiếp. Okay. This one I think still need to work on the verse 20. Still need to work. Okay, the traverse is here. Having traverse, that is that where I thought missing is there. So having traverse, how traverse is it? The mundane path, super mundane path, and pure path. Okay, so that is there, or no need. So travel through that, those path to reach to the by engaging that path to then reach to the nirvana of the Buddhahood, of the omniscient one. Và như thế đi qua hết 10 địa và qua 3 con đường thế tục, siêu thế và thanh tịnh sẽ lần lượt để đạt được đến quả Now, vị cuối the cùng, question is, đó chính là quả vị okay, Phật. if the path of the seeing already have a direct realization of the emptiness, Chúng ta quay lại then what is the different 5 giai đoạn của con đường. Buddhahood's wisdom? Nếu như cái giai đoạn Is they đầu have a tiên, different that those two, the wisdom, path of the seeing is a direct realization of the emptiness, and Buddha's omniscient wisdom have any different of the emptiness itself. So con xin lỗi nature là of the chúng ta có realization 5 have no con đường, 5 different. giai đoạn của con đường, hay con đường tích tập, But con đường kết hợp. Đó là 2 giai đoạn đầu tiên của cái con But đường thế tục. through the Tới con đường nội quán là con đường graduate mà hành giả sẽ bỏ accumulate đi collection, 112 cái then bất it thiện, become a greater và bắt đầu bước greater. vào giai đoạn thứ So tư one là giai example đoạn tu is tập thiền định. Đó like chính là cái giai sun đoạn siêu thế. Và cuối cùng ripening là giai đoạn thành tựu viên mãn, grain hay or còn whatever gọi là is a vô hợp whatever vị. we plan. Nghĩa là lúc đó không cần phải học nữa, through the là heat đạt of the được đến sun tới cái quả vị ripening. Phật cuối cùng. But one sun, one time, one day sun is not enough. Many days collection of the many days sun heat, then gradually ripening that fruit. Then one day can have a complete ripening fruit. Same way, so from the first booming to the until the Tương tự 10th như booming, thế, khi mà continually con this người hành giả bắt đầu bước processing, vào cái so then you have a con đường nội complete kiến, qualities. con đường nội quán, nghĩa là đã bắt đầu thấy rồi, thì tại sao chưa thành tựu được? Thì Another thầy way ví is dụ if như là trái cây đi, bắt đầu có just ánh mặt have a trời, trái cây sẽ bắt đầu realization chín, of nhưng the mà mỗi ngày phải tích suchness tập, or tích emptiness lũy từ từ, cannot have a chứ không phải một complete ngày enlightened mà từ quả qualities. xanh sang quả chín So ngay if you được. want to be complete Thì tương enlightened tự như vậy, qualities, như một hành then giả you have to đến lúc nào đã train đủ through đầy the six thì paramita sẽ or 10 vượt paramita. qua được cái Through the giai đoạn train of đó, the để 6 or ngày 10 đầy paramita, đủ hết by được con đường then nội you can quán, sẽ get qua to được con đường all the enlightened tu tập thiền định. qualities. Nghĩa là lúc đó So sẽ vào this được one con is a đường siêu Jigten thế, Sumgon. và từ từ sẽ đạt được hết tất cả những phẩm He tánh said, giác ngộ. if Và you khi đạt được hết see phẩm tánh from giác ngộ any là đạt đi sutra đến cuối con đường, đến cuối con đường. mention that reaching to the first bhumi and having first bhumi quality same time, if you see anywhere, I will give you the greatest horse and with the whole complete set. So that is Như that tổ way Jigten Jesus Sumgon Sumgon có said, nói là it's not necessarily khi là một just người reaching to đã the đạt first được bhumi đến can địa have thứ a nhất, first bhumi's qualities. và không nhất thiết là người đó Through the phải first có hết within the những first phẩm bhumi, tánh
mà một hành giả sẽ có được trong cái địa thứ nhất. Nghĩa là sao? Chúng ta mới đến địa thứ nhất thôi thì đã được ở cảnh giới đó, nhưng để được hết những cái phẩm tánh ở trong cái địa thứ nhất thì cần thời gian. Nên các chư Bồ Tát, các hành giả cũng phải cần thời gian để tuần tự đi qua tất cả 10 địa. Và mỗi địa sẽ có một cái điều, những phẩm tánh riêng, những điều cần phải tu tập riêng, và chúng ta nên học lại pháp bảo của sự giải thoát. Trong pháp bảo của sự giải thoát sẽ có sự hướng dẫn chi tiết về điều này. Sometimes people say, oh, just do the meditation on the Mahamudra or something that's good enough, and no need to ritual. In the Vajrayana, sometimes ritual are really complicated, and the people say, oh, this is too complicated. I don't need. I just meditate. By meditation alone, that one cannot gain all the enlightened qualities. If you want to gain all the enlightened qualities, you have to go to process of all those three trainings. Each one have their own whatever trainings. So when you follow into all those trainings, then you actually can gain to the enlightened quality. So that reason, even the first women Bodhisattva have a direct realization of the emptiness. Still, they don't have all the enlightened qualities. Why? Because they not yet gone through the training of the 6 paramitas. Okay, through the training of the 6 parameters to completely, so I think this reason is a necessity. Chính vì điều one đó, and two is also just reaching to the first booming to not necessarily can have a first booming's qualities or all those qualities mentioned in the first booming bodhisattvas. So those first booming bodhisattva qualities again, after they reach into the first booming, they have to go through those trainings. Once you went through the training, then you can get. So that reason, even Bodhisattva reach to the first bhumi, have a free from samsara, directly realization of the emptiness, which is not different. Naturally, it's one different than Buddha's wisdom, but still they have to go through the training to gain all those enlightened qualities of the wisdom and kaya. You have to gain those qualities. And so that reason is necessary to have to go through that. Rất cần thiết để tu tập một cách tuần tự. The vast quality must be accumulated through the và tất cả những cái phẩm tánh giác ngộ rộng lớn, cao đẹp như vậy, tốt đẹp như thế thì đều phải được tích tập tu luyện từng chút một. Không có con đường tắt. Generosity is an accumulation of merit, and wisdom as an accumulation of wisdom, and the other four are support of those. Và chúng ta thấy trong 6 ba la mật thứ nhất là bố thí, ba la mật cuối cùng là trí tuệ. Thì ba la mật thứ nhất đó chính là tích lũy về công đức, ba la mật cuối cùng là tích lũy về trí tuệ. Thì 4 ba la mật còn lại là hỗ trợ cho 2 ba la mật đầu và cuối. Perseverance is a support of both. Or Shantideva said 5 paramita: generosity, morality, patience, perseverance, mental concentration. They are the method of the accumulation of the merit, and wisdom ngay cả từ 1 tới 5 có nghĩa là từ bố thí, trì giới, so either way, tinh tấn và thiền định đều là thực hành cho cái việc tu tập công đức, và chỉ có cái 30 mật cuối cùng đó là tích tập về trí tuệ. Thì có nhiều cái cách giải thích khác nhau về 6 ba la mật, nhưng chúng ta phải hiểu rằng cả 6 ba la mật đã giúp chúng ta tích tập 2 tư lương, đó chính là công đức và trí tuệ. Why Bodhisattva have to go through this all engaging this so that reason I think this with the immeasurable wisdom should be changed to the engagement. What engagement is? Engagement of the 6 paramita. So I think that should change.
So through the engagement too, one attain the result of the three counters. So they say, I think just make English that verse 20. Như vậy, Thus having sau khi traversed đi by the qua các mountain con path, đường thế tục, supramental path, siêu and the thế pure path, và thanh tịnh engagement, với trí and tuệ one vô attain lượng, the result after three hành giả counters. chứng đắc What quả is vị engagement sau in the ba đại ba tăng kỳ kiếp. Okay. I think today maybe we stop here. Và hôm nay chúng ta Thank sẽ you. tạm dừng tại đây. Trong Trong quá trình chuyển dịch có điều gì sai sót, con xin thành tâm sám hối, xin thân tất cả quý đạo hữu đã lắng nghe. Manje pa nai che choi che bai nya bai me bai ya con do pe wo sho ta da con de tam che do son do sa ba da ye be je ve za wa de Tata seje da je nyon do la na ma ba yan da ba so be chen ju ren bo je to ba ju je she ja kon se kun je chu je ten den la wan da de kon ba ren je be je ten ba se she tru ta sang kon be zin ju ji Muchas gracias, Kempula. Muchas gracias. Nada. Muchas gracias. Thank you, Mr. Dolby. Zolby. Thank you, Mr. Michael. Thank you, Rinpoche-la. Thank you so much. Kempula. Gracias, Kempo. Thank you, everyone. Thank you, Kempola. Okay. Thank you, Tashidele. Thank you, Tashitele. Campo. Yeah. And, Hasta mañana. hasta mañana. Thank you, Soldi. Sí, sí. Tachidele, Lama. Okay, Tashitele. Thank you. Okay, everyone.